Ơi cưới 2 tháng đã mất nhẫn cưới rồi, nhất bạn. Chưa mất. Thế ở đâu? Em chưa tìm thấy. Tìm đi, anh lên xuống dưới nhà anh tìm. Mẹ con bảo, nãy ở trên bong tàu mẹ thấy chỗ để bơi có cái nhẫn nào của Diệp không? Lúc nãy cái Diệp ngồi ở đấy, chắc là đánh quên cái này sao thế mẹ cầm có phải cầm không? Đúng luôn, con bảo này, Diệp nó đang làm mất, nó đang không tìm thấy. Thì có gì mẹ giả vờ nó hỏi thì mẹ bảo không biết nhá, cứ bảo không biết gì cả để con giấu nó đi, cho nó tìm đến sáng luôn. Nha mẹ nhá. Thế như nào rồi, thấy chưa? Vẫn chưa thấy. Thế là mất à? Chắc không mất đâu, hay là bạn tìm với em. Tìm với bạn có được cái gì? Bạn muốn gì cũng được. 1 tháng lương nhá. Đứng dậy đi xuống dưới bể bơi tìm như nào, nhanh. Không thấy. Hậu đà hậu đậu. Ngó kỹ ở đấy đi xem có thấy không nhá. Tìm đi, anh tìm đằng này. Thấy không? Không thấy à? À đây à? Ơ, đây này. Ui giời. Đúng chưa? Đúng chưa? Như nào? 1 tháng lương nhá.